Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bửu Sơn Kỳ Hương Phật. Nam mô Diêu Trì Kim Mẫu Vô Cực Đại Từ Tôn. Trích trong quyển Thiên Lang Khảo Bút của Bần Sĩ Vô Danh, tựa đề Cơ Nay của Đức Mẹ Diêu Trì Phật Mẫu. Nam mô Diêu Trì Kim Mẫu Vô Cực Đại Từ Tôn. Cơ nay mẹ bảo con nhìn, đây là do luật thiên đình con ơi. Vậy mà con mê chơi mãi mãi, khắp bầu trời bị hải phong ban. Lời thơ điển của mẹ già, từ tôn Phật mẫu đây mà các con. Thấy bể tục hao mòn tiêu diệt, tình mẫu nghi cách biệt không còn. Mẹ hồi trở lại năm non, âm thanh tiếng đã nước luồn suối reo. Con không chịu nghe theo lời dạy, mẹ nhìn đời nguy hại cận kề. Làm sao con được hồi quê, lời văn tiếng Phật chuẩn đề mẫu nghi. Con hùng mạnh phương phi ỷ lại, bớ này đời trai gái tượng trăng. Nữ lô tánh hạnh ráng hằng, nết na phẩm chất hơn bằng vàng muôn. Mẹ gần con càng buồn biết mấy, tại sao con không thấy cái đời. Mà còn mê mệt vui chơi, không chịu ngủ ý nghe lời giảng phân. Nay Đức Mẹ hạ trần khuyến nhắc, đúng cơ trời ruột thắt quặn đau. Chúng con bị lượng sóng ào, trôi ra bể hải từng nào tường chăng. Đây sắp tới khó khăn nhiều nàn, sao con không bầu bạn Phật đường. Sớm chiều chịu cảnh thế lương, sửa lòng trong sạch đường đường chánh y. Đúng con mẹ Diêu Trì cải xưa, dù nay mai đất ngửa trời nghiêng. Mẹ hầu tâu lại hoàng thiên, thì ngài ân xa con liền tồn lai. Mẹ sanh con gái trai đủ mặt, tại con theo lũ giặc dữ hung. Làm cho bà mẹ không trung, mà con còn đối lạnh lùng gạt ngang. Con đâu biết trần gian là giả, nghiệp quả căn con trả ráng đền. Lời này mẹ dạy con quên, điện cơ phúc cuối kề bên lòng từ. Mẹ dạy con từ người tề chính, trước mẫu nghi liều lĩnh không nên. Tại sao con dạy lại quên, bây giờ cần đến lật nền khổ đau. Nay mai đây lăn nhào thế thầm, ai cỡ trăng thông cảm con khờ. Tình thương bà mẹ vô bờ, tại con quên lãng hiện giờ ngu si. Kim thân mẫu tùy nghi bút thầm, chúng trần gian thật không cảm không thương. Ngày mai thâu lại trên đường, mẹ đem về cõi Tây Phương an nhàn.
chúng con chịu cơ hàng đau khóc, còn mẹ thì lăn lóc gần bên. Nếu không con phải rỉ rên như gà lạc mẹ kề bên được nào. Con của mẹ từ đâu không có, bỏ mẹ lành không ngó không nhìn. Đợi chờ trời nổi âm thanh thì con trực tỉnh bỏ mình chìm sâu. Mẹ đã nói về Tâu Quốc Thường, con ơi con sung sướng những gì. Đồng lòng ba mẹ cũng ly xuống trần hạ giới chỉ thì phân ranh. Đừng chơi đứa không lành khổ lắm, giờ này đây mẹ cấm cả hai. Bên nam bên nữ gái trai dữ dằn mẹ đuổi phải quay thuyền về. Gần cốt mẹ chỉnh tề học đạo, con ơi con dông bão gần đây. Thiên cơ mái tạo giờ này, địa cầu sắp ra phút giây tan tành. Địa mẫu nghi đã đành phúc chúc, mái thiền môn ta túc một hồi. Sao con lặng lẽ đơn côi, bỏ quên bà mẹ nói rồi lạc hoang. Mẹ muốn thủ phí tan chết hết, cho đáng thân bò lết kiêu gian. Nhưng mà thương bậc đạo tràng, biết tu biết tịnh hai hàng lệ rơi. Con có đứa mẹ chơi nghịch ngợm, thấy cái đời ghê gớm không chừa. Thì là trời đất không ưa, từ đây cha đã phạt bừa âm binh. Cho chúng con liếc nhìn thấy rõ, không sửa tâm biết ngõ biết đường. Phạt răng phải chịu thế lương, lớp thì chết thảm giữa đường phân thay. Lớp một phút một giây tự chết, chết chưa nhàn chưa hết tuổi trường. Nào đâu mẹ chẳng có thương, cái đồ nghịch tử cái phường đa mưu. Lòng còn mãi hiềm thù vẫn vui, không biết tu lần chuỗi bồ đề. Lúc nào cũng đã đam mê, con quên bà mẹ chuẩn đề Tây Phương. Mẹ vượt lối chỉ đường con dài, kìa chiếc thuyền biển hải sông mê. Đứa con của mẹ rước về, mà còn đưa xuống cận kề nhủ khuyên. Con gần bậc sĩ hiền không chịu, mà còn dùng đủ điều làm chi. Nay mai con mất thấy thi, hồn thành tro bụi biết thì nào không. Chẳng một dạ một lòng chung thủy, uổng công dài mẹ chỉ đường ta. Con ơi sao quá dài khờ, con còn mê mệt trần nhớ khốn nàng. Đây là chốn trần gian giả dối, bảo chúng con sám hối mẫu nghi. Hằng đêm lại mẹ diêu trì, niệm đi sáu chữ A-di đừng rời. Đặng bà mẹ tâu thời thượng phù, con không lo chăm chú học hành. Làm sao gặp mẹ tái sanh, chắc rằng thân thể tan tành tiêu hao. Từ đây chúng đề lao chôn nhốt,
mẹ nói rằng mai mốt tới liền, động lòng hậu thổ hoàng thiên, cha trời sẽ hỡi nát nghiền ra tro. Nếu con biết ráng lo tu sửa, nhìn thử coi trời mở cửa rồi, nơi này bể tục tánh hôi, con không nghe mẹ phủi rồi ráng nghe. Còn gì nữa, mùa hè sắp tới, đây cơ cùng thế giới đổi thay. Con ơi lòng tục ngày nay, phải cùng bỏ hết rồi quay thuyền về. Nghe bà mẹ chỉnh tề nhắc nhở, cho thơ đồng muôn thuở nghiêm nghi. Nói giảng rồi lại nói thi, thơ trời di diệu vậy thời mẹ ban. Thương xót kẻ trần gian dại dột, không biết tu mai mốt rồi hồi, chắc làm miếng lại làm mồi, thú ăn cá xé tan rồi còn đâu. Mà sao con không âu quay lại, chiếc thuyền trời bể hải còn neo. Con còn xin cảnh ngộ khổ nghèo, hay là đau ốm hiểm nghèo gian cơ. Tình bà mẹ vô bờ vô bên, con không lo về đến mẫu nghi. Ở trần mê muội làm chi, chắp tay lại Phật từ bi trao dồi. Nay điện mẹ phúc hồi thâm viên, trọn lời lành phổ biến chúng sanh. Trần gian chẳng biết tu hành, làm sao mẹ độ tâm thành chánh chân. Còn chất dân thua hơn bị nàng, chúng nhìn coi có hạng gì đâu. Đây chìm bể hải sông sâu, đây là cơ cuối quay đầu nghe con. Hạnh đạo giáo lo tròn chí cả, dù xác thân tan rã phúc hồi. Thân mình mẹ chở con ơi, xác thân gửi lại hồn hồi thiên cung. Mẹ quỳ lại cửu trùng thượng đế, biết bao lần diệu kế cầu xin. Làm cha nội trận lôi đình, nói rằng giết hết chúng sinh mạng này. Con không hiểu canh chày khích lại, con còn khờ còn dại biết bao. Công mẹ hơn cả giường nào, nhìn coi cho rõ khác bao người đời. Mẹ ẩn dạng tức thời khiếp khiếp, đặng cứu con cho kịp long hoa. Vậy mà con lại bỏ xa, không tin lời mẫu mẹ già thiện nghi. Chính đức mẹ diêu trì để lại, trao dần thơ xuống hải trần gian. Kêu trong nam nữ trên đàn, quay về với mẹ hình tàn bình nguyên. Mẹ nơi chốn đại tiên chờ đợi, nơi đồng đào diệu vợi xa xa. Con còn ở chốn trần kha, con còn nghịch tử theo mà quỷ tinh. Đây sắp tới thiên đình trừng phạt, biết thân con hạt cát còn đâu. Mẹ về thiên thượng mẹ tâu, tâu qua thượng phụ mẹ rầu biết bao. Đang ẩn núp rừng nào thanh tịnh, đâu để tâm lem dính bụi trần.
đó là ôi hời kim thân của mẹ từ mẫu hiện trần là nay. Con bơ gái bơ trai chặt chè, lời này đây của mẹ diêu trì. Con ơi đại lực từ bi, mẹ tâu thượng phụ nghiêm nghi lại dài. Cha phát nạt không mài không miệt, mẹ bảo đừng cách biệt chia ly. Tại trần ác độc phương phi, nay thời trời diệt còn chi chốn này. Con không rõ canh chày mẹ xuống, hỏi là con ham muốn làm chi. Không nghe lời mẹ từ bi, đặng lo tu niệm vậy thì bình an. Sự nết thành nghênh ngang phải chết, chúng con ơi đã hết ngoan rồi. Đâu còn gì nữa con ơi, phải nghe lời mẹ làm tôi đặng về. Thân cực khổ tư bề bà mẹ, nuôi đứa con từng kẻ chăm lo. Sợ con nay đôi mái no, sợ từng cơn bệnh âu lo từng giờ. Tình thương mẹ vô bờ vô bên, con ngu si biết đến giường nào. Kể ra chi xiết âm hao, con lành tánh tốt mẹ nào bỏ rơi. Tại con quá hung thời bạo ác, mê chơi kia còn tác còn tăng. Làm cho hồn xác kinh hoàng, cho nên bà mẹ thượng đàn ra tay. Này bớ gái bớ trai quân cuối, cơ này cùng đắm đuối biển mê. Làm sao hồn được quay về, tan ra cho bụi cận kề nơi nơi. Đừng có giỏi mê chơi lơi là, đó là con cải quá nặng rồi. Trần gian thảm cảnh con ngôi, hồ phi nước dội thanh lôi đại đường. Phải cố gắng dựng gương thế hệ, đừng say mê chính bề ngọc châu. Đời đà trừng phạt biết đâu, rủi tàn cây cỏ địa cầu héo khô. Chừng đó hỡi sứ mô đá tạc, con không còn những hạt xương rơi. Để chi mà sống trên đời, ngu si dại dột vậy thời biết nhiêu. Nếu cải mẹ thủ tiêu chết hết, đừng có mê có mệt trần nhớ. Chúng con quá hời còn dơ, tại sao không sạch trơ trơ loạn cuồng. Trước mặt mẹ làm buồn chi vậy, chúng con ơi cầm bậy phong ba. Xô hồn con xuống vậy mà, hố sâu chìm đắm nặng đà mất tiêu. Đã cải luật thiên điều nhiều kiếp, kỳ này đây phải kịp chân tu. Ráng lo mài miệt công phu, chiều về tình niệm ngao du liên đài. Bà mẹ độ gái trai như một, nhìn thử coi rất tột rất xinh. Cội cây bà mẹ ẩn mình, thương con mẹ trốn thiên đình hầu cha. Giờ đã đến thứ ba lại gấp, chúng con ơi gió tấp phúc hồi. Tới đây chắc lẽ phải trôi, thân người hung ác làm mồi thú lan.
đừng có sợ có than chi nữa, nếu biết tu cải sửa lòng mình thì là động tới thiên đình, hiếu trung trọn vẹn mẹ sinh được người. Có buồn khổ vui tươi tu tình, chúng con lo nhà nhịn từng người. Tâm hồn được sự vui tươi, Tây Phương mẹ đời đại từ mẹ trong. Kìa uống nước xuôi dòng trở lại, con biết đâu nguy hại đời tàn. Cứ lo mê của mê vàng, sanh linh bỏ hết xóm làng không trông. Đó là mẹ trong lòng quảng đại, lái thuyền trời bể hại sông mê. Con ơi Bồ Tát đưa về, tại con ngu muội không kể không tin. Mẹ còn lại thiên đình biết mấy, chúng con trần xa bay hết rồi. Chắc rằng con chịu đơn côi, thuyền du trở lại con ngồi buồn hiu. Giờ mẹ xuống mọi điều nhắc nhở, nếu con hiền ngoan mẹ chở mẹ che. Còn không xuân đến mùa hè, chúng con tới tả ra ke ngút trời. Dạy dỗ khắp còn khờ còn khao, chơi quỷ yêu hung bạo đầy tràn. Mẹ xô dưới hố dưới hang, chư thần chư vị hình tàn không tha. Còn binh trời bao la thấy sợ, trên thiên la di tở mây dần. Dưới thời địa giọng phủ văn, con ơi nghe mẹ nhiều lần hồi quy. Điển của mẹ diêu trì để lại, cứu sanh linh biển hải sông mê. Đây là thể xác chưa về, lãnh phần kinh điển Bồ Đề trong trong. Trên chư thần trời rồng bạch tử, mẹ sai vào mọi thứ chính nghiêng. Đó là dân lệnh hoàng thiên, mạng kia tồn tại điều nghiêng bút thần. Không có mẹ quan dân chết hết, lớp đôi no bò lết dài đường. Quên đi bà mẹ mến thương, mẹ đang thành lập trung ương chính tề. Dù các nước đam mê thế mây, nước nào kia cũng thấy trong trong. Cũng là bà mẹ trong dòng, địa cầu gió trụ đại lòng chăm nom. Đời quân cuối cơ cùng thấm thoát, mẹ thương con từng giọt sương rơi. Cho nên cơ bút xuống đời, khuyên lớn dạy dỗ cấp thời hồi quy. Không dân lệnh diêu trì kim màu, kể từ đây con thấy lạc đường. Mẹ hồi về cảnh Tây Phương, chúng con ở lại đoạn trường biết bao. Thấy trần hạ lao đao lận đần, hết bây giờ lập trận liền liền. Đó là do luật hoàng thiên, cơ hàng đối lạnh bệnh nguyền phủ dây. Còn kéo hết rồng mây cù lường, sống ở đâu cũng dướng mây dần. Đặng mà trừng phạt quán dân, con ơi cầu nguyện hồng ân mẹ già. Giờ mắt mở sáng lòa không thấy, mây dần đen không thấy trong gì.
Nam mô niệm Phật mau đi, nếu mà cái mẹ diêu trì phải mang. Số con xuống lộ hang mất mạng, con nhìn kìa hạt cát kia kìa. Hồn linh biết nẻo nào về, thành ra các bụi ốc chia tép mồng. Đây sắp tới cuồng giông thảm nào, nếu con là người đạo trong mây, thì giờ phải dâng lên thầy, cùng là bà mẹ chưa đầy lễ rơi. Con tưởng mẹ nói chơi vậy hả, kể từ đây ôi trả quả căng. Dạy hoài không chịu thường hằng, nết na phận nữ bút văn ngay hàng. Phải siêng năng dạy thời dội dân, tâm phải đừng háo thắng không nên. Nữ lưu tuấn kiệt kề bên, anh hùng tâm trí dựng bền đạo tu. Phải giả dạy giả ngu quá ai, bà mẹ sinh cả thải thánh hiền. Đúng là các bậc cung tiên, con lành lâm xuống trần miền quá lâu. Mẹ quỳ lại rồi tâu thượng phù, xin cha trời tích tụ người hiền. Lại cầu động tới thượng thiên, diêu trì Phật mẫu kim thiền thiết tha. Mẹ đứng khóc trang hòa ước lệ, đặng cầu xin chính bể tha phàm. Nhưng mà tánh ba tánh còn tham, con còn mê cảnh nhảm đàm không lo. Nay mai đây chiếc đò bơi lường, mẹ thâu về không dướng bụi trần. Bỏ miền trần hạ nhân dân, xưng hô tán tụng mấy lần tiêu hao. Nhỏ mà xưng lại cao chi dày, nói thơ đề tầm bậy không hà. Còn quên bà mẹ ông cha, xót lời văn phú ta đà thượng thiên. Con phải biết thánh hiền tôi chúa, đừng có la có múa trần gian. Từ đây xuống lộ xuống hang, còn ba tiếng sấm rủi tàn tiêu diêu. Quỳ lại mẹ thiên điều mấy lượt, chúng con ơi nước ngược ráng chèo. Bây giờ khổ sở mắt eo, thấy chưa con thấy nợ đeo nợ đùm. Vì thương xót nói dùm con trẻ, đó là giờ mẹ đẻ con ra. Đẻ hồn con xuống ai hà, thôi đừng chán chưa vậy mà làm chi. Ráng sám hối diêu trì kim màu, con làm sao mẹ thấu tây cung. Đặng mà đứa ấy mẹ dùng, con hiền cháu thảo ngài cùng bình an. Mẹ sanh con có trai có gái, mẹ đâu cần hay hái quả gì. Chúng con niệm Phật mau đi, nghe đờn mẹ khải từ bi cung tầng. Các vị tiên xa lần xuống thế, cũng giúp bồng giúp bế hồn linh. Chúng con phải sự phải kinh, đây là điển mẹ huyền linh nhiệm màu. Cớ nay mai sẽ rủi tàn, con ơi mẹ lái kim thoảng lâm sang.
đời sau còn mãi hung tàn, không lo cải sửa coi màng được đâu. Trần gian bà mẹ bắt rầu, mẹ về ai bắt nhịp cầu con đi. Thảm thương cái đứa vô nghề, tung hô phơi phách làm chi chỗ này. Cạn sông lấp biển phút giây, canh tàn khách lụng ra bầy tiêu hao. Giáng cơ trách mắng phút nào, con đừng ngu mũi đề lao phải dùi. Dương trần có mắt tối thui, tây cung đức mẹ ngậm ngùi tiếp chi. Dặm trường mẹ đã ra đi, lìa nơi cung nội từ bi lâm phàm. Bảo con của mẹ chớ ham, sớm chiều ẩn nhẫn luận đàm Phật tiên. Đằng sau sống sót lại miền, chầu vua lại chúa bốn miền an nơi. Cánh khuya lặng lặng gốc trời, tây cung diệu dợi phóng thời linh quang. Cắt y kỳ phận hạ sang, cầm thuyền tay bắt chân đàn phân ranh. Chậm chân mẹ bỏ nào đành, con trôi ra biển thú dành cá ăn. Từ đây trời Phật sang bằng, công lao của mẹ nhọc nhằn tứ phương. Bút nghiêng chỉ thẳng một đường, gian cầu thế mấy dân dương phúc nào. Bây giờ gan ruột mẹ đau, còn giây phút nữa tiêu hao mấy phần. Con mau chớ có chậm chân, mai thiên chuyển gấp mây dần kéo qua. Lôi thiên chớp nhoáng kia cà, ngũ phần đánh đổ người ta nào còn. Thiên binh vạn tướng nghe con, mẹ lo thức suốt trong còn ít ôi. Thấy phơi muôn triệu rùi dồi, thân người tan nát, hồn dột đồi đi đâu. Con ơi trời đất tóm thâu, thiên đình trừng phạt mẹ hầu bó tay. Năm châu vạn quốc một ngày, cùng con trời đất chớ ai kẻ khờ. Con đem hồn dục biển dơ, gian nan sắp tới bây giờ còn đâu. Thuần dương ngưng hòa địa cầu, sấm trời gần nổ năm châu tan tầm. Để chi cái thứ hội tanh, bài mô gì diệt hết giống lành Phật tiên. Mau đi theo mẹ về miền, sớm chiều ẩn núp nơi truyền rừng xưa. Chờ khi tắt lặng cơn mưa, thuyền tiên mẹ đến chở đưa con về. Cơ này mẫu thấy ẩu ủ ê, mưa gào nắng thét muôn bề khác thay. Quyền khung chánh đạo của ngài, thái hư bạch ngọc kim ngai thịnh rằng. Mây trời gần kéo phủ văn, tạo thanh lập địa sang bằng cho sông. Mẹ nhìn thấy đại đức ông, chỉ hồ tắc nước chỉ sông cạn liền. Từ đây náo nhiệt mái thiên, chúng con tỉnh dậy coi miền đổi thay. Kim ngôn mẫu dạy chỉ bài, tường dân quyết mạch trổ tài cũng tan. Rồng kia nằm sẵn trong hang, ngậm toàn lửa độc phun ngang tiêu điều. Còn rồng dưới nước
thủy triều dặn mình nghiêng đổ thủ tiêu lâu đài. Cụ nằm mấy kiếp ngày nay, cùng nhau lượng hết thần hoai kinh hoàng. Con ơi đừng có dọc ngang, hồng hoàng xếp cánh đại bàng kêu la. Hổ phong quán võ kia cà, không ai ngăn được thiết tha màn trời. Cà kêu khắp hết nơi nơi, quay về tu niệm mê chơi mất hồn. Từ từ sẽ kiệt càng khôn, lũ ma dại dột lánh khôn mẹ buồn. Chùa am vắng lặng tiếng chuông, thanh lọc lật tuồng chư Phật hiện ra. Thánh tiên mắt lệ chan hòa, dân lành chết hết bỏ nhà trống không. Ngày nay trời huy trần hồng, đặng rồi lập lại công đồng tân dân. Nghe tin hồn vía tàn thần, trần gian đây lạnh cơ bần trắng tay. Chết thôi thảm não ai hoài, ngã lăn như lá rụng dài đầy sân. Phải không phải một lượt chết lần, mẹ tìm đủ cách muôn phần cứu nguy. Lệnh trên diệt bỏ còn gì, cái đồ ngộ nghịch để chi hư đời. Con ơi lệ ngọc tuôn rơi, mẹ vì con trẻ câm thời miệng ngay. Vào tâu thượng phụ bác đài, chỉ còn nhất định có ngày mạn vong. Lớp hưởng khí độc thinh không, trái ôn trái dịch đầy nông đầy làng. Phạt răng từng lớp từng màn, âm binh xuôi khiến bệnh càng tăng thêm. Giữ hung lạnh lấy não niềm, bị ma án mất khó tìm cho ra. Từ bi Nam Hải bay qua, lượng từ lượng sông mây đà cứu dân. Địa tiên dùng phép rần rần, thiên lôi đã tự nát thân bây giờ. La Giang phơi phách thượng cờ, muốn làm bá chủ trực chờ sông mê. Ngày nay mẹ quá nặng nề, cuối cùng dùng phép truân đề ra tay. Chôn hồn chẳng được đầu thai, thiên lôi đã tự búa dài dao lê. Mất thân mất kiếp không về, tới đây lớp lớp bề bề chỉnh nghiêm. Hiền nhân lẫn lộn khó tìm, chỉ còn quan điện lặng im chối lòa. Hào quang xuất hiện xa xa, linh quang phản lại đúng mà lời tu. Chớ không mấy nhật âm u, lộn hồn mất vía rừng thu mịt mờ. Tránh nhau đặng có phốc cờ, gian dậy cởi ngựa sang bờ uổng công. Mẹ đây chinh phục Tây Đông, dùng phép ngưng lại cù rồng dân theo. Thuyền bè phép mẹ cắt neo, chẳng để ma tụ quấn đeo siết người. Con ơi động đến thái hư, quyền khung đạo trưởng bớ người tường chưa. Tiên ông dùng dậy sớm trưa, cao đài triệt giáo sớm trưa không ngừng. Đây rồi vạn quốc khoe sưng, tài hai phép dội gian lừng đỏ đen. Ra binh thúc dục còi kèn, làm sao tắt được đuốc đèn thiên cơ.
mạnh thân mộng qua đợi chờ, mẹ còn ẩn nhận chờ giờ ra tay. Chuẩn đề Phật mẫu thần quay, hiện 18 cảnh ngăn ai yêu tà. Dễ gì thua được quỷ ma, chỉ còn bà mẹ đây mà tru di. Nam mô Đức Mẹ Diêu Trì, mẹ rời cung nội lâm thị trần gian. Mau mau tôn kính mẫu hoàng, tu hành thẳng lối ngay đàn con ơi. Thuyền bơi mẹ tới cấp thời, rước con hiền thảo sống đời thượng lai. Mặn nồng thuyền mẹ cũng lai, lướt qua ao hố trong gai thế nào. Dù ai xưng bậc anh hào, mẹ nhìn coi thử qua rào được không. Hướng Tây mẹ bùa hướng Đông, thiên la địa vọng chung sông một giờ. Thôi rồi từ già con thơ, điện quan ta bút trầm trần nhớ mẹ hồi. Nam mô Diêu Trì Kim Mẫu Vô Cực Đại Từ Tôn, Từ Tôn chứng minh. Nam mô Đức Diêu Trì Kim Mẫu Từ Tôn Đại Từ Tôn chứng minh. Nam mô Đức Diêu Trì Kim Mẫu Từ Tôn Đại Từ Tôn chứng minh. Kế tiếp bài cầu xin thượng phụ. Con ơi răng nhớ mẫu từ, vào tâu thượng phụ xin người bình an. Quỳ tâu nước mắt hai hàng, cha trời la hét vợ làng non xanh. Thương con thức trắng thâu canh, đâu để cha phạt tan tành còn đâu. Cảnh tiên bà mẹ buồn rầu, lệnh trời đã định tóm thâu lại rồi. Mau mau lè lè con ơi, mẹ còn có cách kịp thời cứu quý. Sửa tâm sửa tính mau đi, nếu mà cãi mẹ thay thi rã rời. Nay mai tiêu diệt hết đời, cha không chừa thứ ở đời bất trung. Ngày nay động đến quyền khung, cha không tha tội chết chung cả bầu. Lời xưa mẹ đã nói lâu, kim đồng ngọc nữ từng câu mẹ nhờ. Mau mau hành sự sự mang thơ, xuống kiệu con dạy trễ giờ ráng lo. Mê chơi mê hát mê hò, ngày nay từ mẫu lui đò về quê. Trần gian mẹ thấy nặng nề, tìm đủ muôn cách tư bề cầu xin.
trời cha chưa nhỏ chút tình, mẹ bị quở phạt chính mình làm sao, thấy con gan ruột quằn đau, say mê ức triệu sắc màu đua chen. Tập theo tiếng quyển tiếng kèn, còn phân giai cấp sang hèn ngu si, trời cha để thứ làm gì, làm sao sinh được vậy thì bớ con, mau mau đạo quả cho tròn, mẹ đem về đến núi non tỉnh thần, nữ nhi phải ráng cân phân, dịu mềm đi đứng hầu gần châm ngôn. Đêm đêm nguyện lại từ tôn, mẹ ơi cứu xác rước hồn con theo, từ đây con chịu hiểm nghèo, đổi đau bệnh hoạn tại gieo ác đời. Quỳnh kỳ xuất hiện con ơi, Phật tiên lập lại cái đời long hoa. Thương con mới nói lời ra, phóng hào quang điện phủ mà xuống đây, ráng tu hết kiếp giờ này, đời đâu có biết canh chày đổi thay. Bây giờ cơ cuối cho hai, cỡ này sắp tới con coi ai sống còn. Đau thương vật chất hao mòn, trời cha lấy lại không còn ban cho. Mẹ thương tạo một chiếc đò, chở con qua biển Âu lo phản hồi, từ đây chúng bị quả nhồi, gieo chi hưởng nấy lên rồi không sai, cả kêu bơ gái cùng trai, non tầng mẹ lượng thuyền ngay xuống liền, phải rời nơi cảnh cung tiên, thật là bà mẹ vô biên phúc cùng. Mây đen sắp kéo chập trùng, đừng xưng anh bá anh hùng nghe con. Nước nào mẹ thấy cũng mòn, nước nào nó cũng là con mẫu từ, không tin thì bị hoại hư, phản cha bội chúa nên người được đâu. Ngày nay sắp rã địa cầu, đất thì mẹ truyệt đỉnh đầu biển khơi, mau chân lẹ bước đổi dời, bằng không con bị tiêu đời không hay. Lớp thì ma quái bủa dây, dòng hồn đòi nợ oan đầy lắm thân,
con đâu có biết tại trần, quay chuyển nhiều lần nay đổi may thay. Cánh khuya mẹ xuống mực mày, thuyền tiên rước kẻ đêm ngày không lên. Chúng con sao vậy đạm quên, ân cha nghĩa mẹ tạo nền chắc chiêu. Sanh hồn không biết bao nhiêu, ngày nay tới lúc thủ tiêu hết rồi. Nếu còn sao sẽ con coi, đức ân cao cả như đòi mới xong. Vào tâu thượng phụ khóc ròng, nỡ nào cha diệt trần hồng hết dân. Cha nói diệt lũ mất ân, để chi chật đất chật sân chật vườn. Không nghiêm tôn lại khinh thường, chửi trời mắng Phật không nhường một ai. Ý thân ý thế khoe tài, bày ra đủ thứ ngày nay hại người. Sổ sách nhìn thấy ác ư, hiền nhân ít có được người thảo ngay. Đừng xin cái thứ cuồng say, để trời diệt nó ngày mai lập đời. Mẹ nghe bụng rụng bời rời, nếu mà trời diệt hết đời còn đâu. Mưu mô thì hòa diệt sâu, từ đây sắp tới rồi âu ráng chờ. Đồng lòng bà mẹ thẫn thờ, thương con còn quá dại khờ làm sao. Nhiễm mê thế tục ngày nào, quên bà mẹ ở đồng đào cảnh tiên. Điện ca đức mẹ kiền thiền, đò chiều đợi trẻ về miền thới lai. Mẫu từ luôn những ai hoài, thấy đồ bất nghĩa đang bày mưu mô. Hiên ngang để giật cơ đồ, vô tình bỏ xác nắm mồ chôn thân. Nước nào biết nghĩa biết nhân, mẹ đâu có bỏ hồn thân vẫn còn. Nhớ lời mẹ nhắc nghe con, lưu ly bạch ngọc hao mòn từng cân. Từ đây sắp đứt dây đàn, phím rơi tơ nhã hết trơn còn gì. Chết thôi chứng tật ly bì, đau bị độc dược còn gì thể thân. Tung mây lướt gió nơi trần, cỡ nay mẹ hết mây dần kéo qua. Con ơi ráng niệm Di Đà, từ tôn Phật mẫu thật là vô biên.
chuyển xoay xoay chuyển ngã nghiêng, lầu cao cũng sập chùa thiền vắng tanh, không còn người tới quẹo quanh, lửa thiêu cháy hực chiến tranh làm gì, đốt thiêu cây đứa vô ngày, mê vàng mê của chửi thì trời cao, đóng lòng thượng phụ quở nào, chuyển binh sai tướng mau mau xuống trần, kỳ này trừng phạt quan dân, chết hỡi lần lần biết trốn nơi đâu. Con ơi bà mẹ thêm rầu, con ráng niệm Phật canh thâu tu trì, thuyền trời lướt dặm phương phi, rước con về tận cung ly mẹ hiền. Đóng trời đóng đất triền miên, thơ đồng xuống thế chê điên không xài, mẹ tuyển tròn chớ là ai, sắc thần mẹ phán Như Lai Phật đề. Con ơi bà mẹ tư bề, sớm chiều còn ở chưa về Tây Cung, ngũ châu các nước qua hung, bài mô lập sự hại cùng còn đâu, làm cho phụng quả địa cầu, làm sao để thứ chồn trâu chuột đồng, nó là sư tử cọp lông, nhăn nanh móng vuốt mắt công đoạn nhìn, còn ba tiếng sấm ình ình, cha trời tiêu diệt mẹ sinh được nào, cho nên thúc gọi con mau, trốn cha rời khỏi đồng đào cảnh tiên. Binh quân tướng lệnh xuống miền, tạo thành lập địa đất điền rã tan, chùa am vắng lặng kinh hoàng, sư sài cả làng chết ngộp chồng thay, lệnh trời chỉ có một giây, tu mà không đúng sau này hoại thân, điện quang mẹ chiếu cõi trần, rồi thấy ngũ phần thú mới lên thôi, cho nên đâu được xăm soi, ngày đêm mê mệt đua đòi cao sang, mẹ nghe cha nói kinh hoàng, phạt hết cái đàn ngỗ nghịch hung hăng, mẹ đi tìm kiếm linh căn, trao dần thơ bút con hằng nghe chưa. Từ nay tội lỗi ráng chừa, không nói bãi bừa mẹ sẽ cứu ơi, theo con từng bước chân đi,
Nếu còn sửa gấp thay thế vẹn toàn, phép tiên bà mẹ cứu con, thuốc tiền con uống vuông tròn hết ngày. Trọn tin đức mẹ hằng ngày, diệu trì Phật mẫu chớ ai bỡ người. Cây khô mẹ biến thành tươi, huống đầu mẹ bỏ con người hiền ngoan. Cỡ nay con tỉnh trên đàn, tuyết chiều sắp phủ vỡ màn long hoa. Sống còn coi Phật mới ra, con phải hiểu biết biết, con phải hiểu biết Phật bà ở đâu. Thế gian nhiều sự không sầu, mẹ ở đỉnh đầu soi rọi bốn phương. Cơ nay nhắc trẻ tận tường, mẹ tìm đủ cách dẫn đường con đi. Biết cha tiêu diệt vậy thì cũng chừa hiền hậu từ bi sống còn. Nhớ lời mẹ dặn nghe con, ham mê vật chất không còn hồn linh. Ngoan ngoan sớm sự chiều kinh, không cần con đến miếu dinh đền chùa. Hạp hùng tu niệm a vua, chữ thiên nhìn thấy thẹn thùa biết bao. Chùa đền lòng lộng quá cao, không có chút nào Phật tánh sáng ra. Cuối cơ đây tiếng mẹ già, đừng mê diệt thế mạng xà quấn ăn. Con ơi ma quỷ phụ dân, mẹ lựa đúng bậc linh căn dắt về. Ráng từ bỏ chốn trần mê, mẹ đem về hết cẩn kề non tiên. Thương con mẹ xuống bơi thuyền, mau mau mẹ rước về miền Tây Phương. Canh khuya dài vàng tuyết sương, rừng đêm vắng lặng tận tường mẹ khuyên. Chúc con trai thảo gái hiền, đây là quan điển kiền thiền lâm sang. Chờ coi một trần kinh hoàng, tiền muôn mất hết xóm làng vắng tanh. Thôi rồi gần đã năm canh, coi con ơi ở lại cạnh thân mẹ về. Nam mô Đức Diêu Trì Kim Mẫu, Từ Tôn Đại Từ Tôn. Nam mô Đức Diêu Trì Kim Mẫu, Từ Tôn Đại Từ Tôn. Nam mô Đức Diêu Trì Kim Mẫu, Từ Tôn Đại Từ Tôn. Bí quyết lời vàng mẹ tỏ phân, ngày mai
trời quỳ chốn hồng trần. Đâu còn gì nữa nhân quả bao, lòng mẹ đại từ và bâng khuâng. Tỉnh dậy đi con, bút thơ đề mẹ từ ngàn dặm chốn sơn khê. Rời xa cung nội gần con kè, mẹ trách sao con chẳng quay về. Chốc lát nữa đây hưởng đủ phần, lớp thì đổi khác lớp lụy thân. Bình hoạn phúc cùng tràn ngập hết, bạc tiền chồng chất chẳng cứu thân. Bị cảnh phong ba rất dập dồi, từ đây đáng sợ kiếp con ơi. Cha trời ra lệnh nào có đề, thân con như tờ miên giới mồi. Phương đoài cạnh ấy mẹ chờ trông, mẹ luôn đại bi lượng hằng lòng. Đặng mà cứu vớt con bụi cuối, này hỡi trẻ khờ trả nợ xong. Một phút một giây biến đổi đời, trời long đất lở mắt lệ rơi. Từ đây tiêu hết mòn vật chất, vì thương con dài mẹ nhắn lời. Lượng anh từ quan thấy khung trời, mẹ nhìn xuống thế lệ tuôn rơi. Chết vì đủ cách con đâu biết, kể lắm đừng kêu lại réo mời. Tỉnh dậy đi con để hối thân, từ bi nhà nhằn chẳng phú bằng. An tâm quạnh què ngày năm tháng, cầu nguyện mẫu từ sẽ độ thân. Mẹ đã khai minh đất địa cầu, biến hoa lập rồi bể non dâu. Cù lao hang hô cùng gió mẹ,
cây cỏ đang tươi bị héo sầu. Mẹ đã phạt răng gạt tuyết sương, không cho tỏa khắp hỡi muôn phương. Chỗ nào kinh mẹ đầy ân phước, hưởng thụ mẹ ban hành muôn đường. Sương rơi tuyết phụ chính mẹ cho, chúng con trai gái được ấm no. Do bà mẹ truyền con đâu biết, xanh xanh hoa hoa núi biển gò. Thức ăn món ngon con hằng ngày, mẫu từ ẩn vàng biệt tích lai. Dạng ban khắp cả gió mẹ tàu, ánh sáng hằng đêm lần cùng ngày. Cây trái gieo trồng được tốt tươi, lúa bắp cùng khoai để nuôi người. Tháng trầm mẹ chịu cơn cuốc xơi, thất bát vào mùa lại móc bơi. Dầm đất kêu trời chẳng kể ai, con tưởng tự con sống hằng ngày. Nào đâu do mẹ tạo sanh có, nuôi trẻ giờ này có bữa nhai. Mảnh lụa tơ hàng con sắm mua, ở đâu mà có cứ hạp hòa. Chọn lựa chê khen không có nề, ý tiền giàu có lại hơn thua. Sắc màu lòe loẹt tròn đẹp xinh, quên ân quên nghĩa lại phụ tình. Bà mẹ tạo sanh cho con đó, phố xa đền chùa hay tổ dinh. Cùng do bà mẹ sáng tạo ra, mượn thơ đồng từ chỉ đạo mà, cho người sáng suốt đang thành lập. Đó là ân mẹ nghĩa cùng cha. Con được ngày nay ai ban cho, vừa xinh vừa tốt được ấm no. Mặt mày diện tương thân không tật, học giỏi nên văn đáng
là tròn. Cùng gió từ màu dừng con lên, tạo ra muôn cành đặt ngôi nền. Trên vua dưới chúa cùng con mẹ, quan thần văn dò chớ đạm quên. Không ai biết kim thiền tơ màu, cứ mãi lo tốt xấu đua đòi. Đốt thiên đè vui con ơi, mẹ đang cầm sẵn con soi đặng về. Ngày năm tháng chuẩn đề vô cực, phải lão thần xuống vực hố sâu, tìm con đưa đến đỉnh đầu. Chờ trẻ thốt được đôi câu mẹ mừng, đường tội lỗi con dừng bước lại, tâm luôn luôn đại hải vô biên. Điện quang của mẹ kiền thiền, phút này mẹ xuống trần miền đổ con. Phải giữ tâm lòng son nhất một, làm người cho cao tột con trời. Không danh không lời con ơi, ngày đi mẹ dặn mấy lời rõ không? Xuống trần thế long đong lần đần, như ở tù tra vấn nhiều bề. Sáng khen chiều lại đàm chê, không biết hướng thiện quay về động tiên. Còn mê chức mê quyền tim nhiệm, không một câu tín niệm mẹ già. Mẹ là bà mẹ bao la, con đâu biết mẹ mà khổ đau. Dặn con xuống về mau mẹ đời, ta dần thơ đã gửi nhiều rồi. Về mau bơ bơ con ơi, đừng để bà mẹ núi đồi chờ trông. Cảnh trần thế long đông lần đần, sáng vui về chiều hận tối thù. Chỉ còn con ráng mà tu, đó là mới dẹp mây mù nghiệp xưa. Nay thuyền mẹ xuống đưa con trẻ, về cảnh tiên mát mẻ vô cùng. Nơi mẹ ở chốn động trung, còn cha thượng phụ cửu trùng ngôi cao. Nghe lời
này con mau sám hối, trễ một giây gian dội mất hồn, ráng mà niệm mẹ từ tôn, tới đây tê liệt xác hồn còn đâu. Lúc loạn ly con đâu có biết, mẹ bốn ba bơi riết con thuyền, con nào đủ phước đủ duyên, tâm lòng hướng thiện bình nguyên mẹ chờ. Tình mẫu tử vô bờ vô bến, thương con thơ mới đến canh tàn. Con đừng để mẹ dở dang, không trung chờ đợi khải hoàng vắng tanh. Mau lẹ lẹ mẹ lành chờ đón, để coi con có trọn lành không, hay là mê nhiễm trần hồng, làm sao lên được thuyền rồng hồi quê. Con còn nhớ đường về không vậy, kìa trần gian cạm bẫy đầy đàn, gái trong tài của gian sang, hận thù chật trận bớt đường ngang con về. Nay đức mẹ tay tê buồn thảm, thấy bầu trời u ám đen mờ, làm sao con được nên thơ, cuồng phong hỗn loạn tới giờ phải quay. Đừng kêu trời than thì mang tội, nói trong tâm con lỗi mẹ hiền, hằng đêm sám hối liên miên, diệu trì kim mẫu động tiên vui vầy. Sắp thay đổi cảnh này bớ trẻ, ruộng vườn kia đừng xẻ bãi ba, bao quanh gió trụ là nhà, có một mẫu đất con mà tường chưa. Mẹ biên hoa sớm trưa nuôi trẻ, xanh cỏ cây mát mẻ vui thay, lập ra quan xa lâu đài, ngựa xe qua lại hằng ngày cao sang. Nào dải lúa bạc vàng hỷ xa, con ăn vui mẹ đã mừng rồi. Nào ngờ con bạc như vôi, coi cha với mẹ ôi thôi rẻ rề. Điện quan mẹ chuẩn đề ta bút, biết cỡ nay một chút đau sầu, hoàn thành chẳng có bao lâu, cha trời đổi lại thảm sầu nhân gian. Chỉ nhìn thấy kinh hoàng rơi lệ, còn Phật tiên không kể không lường.
miệng sao vàng tủ bạc rương, quên ân quên nghĩa chung đường hô an. Cha tức giận phạt đàn ma quay, để chờ coi trai gái thế nào. Không ai tránh khỏi trời cao, còn mình không tránh được nào. Nhìn coi chết dòi dập như dòi bu cá, tu đi con tòng bá vừa kề, sau này hồi phục sơn khê. Mấy lời của mẹ chuẩn đề cho hay. Này bốn phía đông tây bị hết, thầy lù bù mê mệt thân già. Đây rồi tài khí đem ra, tạo chi chất độc giết mà nhân dân. Cùng con mẹ mất ân mất thảo, trí thông minh lục lạo cảnh trời. Chiếm ngôi cha diệt con ơi, đừng dùng độc dược qua trời được đâu. Đây cỏ heo hoa, hoa sầu sắp tới, ai xin cho dịu dời bớ trần. Tại con bất phụ phản ân, tới ngày bị diệt thánh thần tách xa. Để thần quỷ yêu ma kêu hết, thấy đời nay mẹ mệt lắm rồi. Cơ nay sắp tới con ơi, rung rinh trái đất phúc hồi nguy cơ. Nhớ bà mẹ đang chờ con đó, ráng lộ tâm bỏ xó mẹ buồn. Dù cho mắt lệ trào tuôn, không than không thở không buồn tội mang. Nếu con biết kim thoàng mẹ rước, đi nghe con từng bước quay về. Kim thiền mẹ đời sơn khê, mong con trẻ ráng quay về kẻo nguy. Điện cơ đức mẹ diêu trì, con ơi ở lại mẹ thì hồi cung. Nam mô đức diêu trì kim mẫu từ tôn đại từ tôn. Nam mô đức diêu trì kim mẫu từ tôn đại từ tôn. Nam mô đức diêu trì kim mẫu từ tôn đại từ tôn.